Này bé này cũng lớn hết mọi người. Giờ chưa có mua lót chuồng được, tôi vẫn giữ lót chuồng này cũ lại nha mọi người. Tôi hết lót chuồng rồi. Đây 5 con ở kia, 7 con nữa là 12 con rồi mọi người. Lớn hết rồi. Cỡ này nuôi tuần nữa là cho ăn uống gã được rồi mọi người. Giờ tôi không ghép nữa, giờ tôi chỉ có gả cho mọi người chơi thôi. 10 cặp này chắc tôi cũng giảm xuống bớt rồi mọi người ơi. Nhiều quá nuôi không nổi. Tôi vừa nuôi nhím vừa nuôi cái này luôn rồi. Khả năng mua nuôi 10 cặp là quá cao với tôi. Đây còn 5 con cũng lớn rồi. Mọi người nào có yêu thích thì mọi người qua mùa dịch này mọi người bắt giùm tôi nha.